cái chỗ này á, đặc biệt là họ bán cái loại này là nhân cua. Lúc mà bà mới xuống Bangkok đó là vừa xuống đến đây đã ăn cái này quá ngon, mà đi cả tuần nay ở ngoài đường á với lại trong tiệm nó chưa có thấy chỗ nào bán cái nào này mà ngon như vậy, nên là ông mới rủ bà đón 2 chuyến xe. Ông Hoa ăn chứ không phải là cho bà đứa thừa. Đón 2 chuyến xe điện để đi đến đây để mà ăn của ổng, mà là ngày hôm qua đã lại đây rồi đó ha. Ngày hôm qua lại đây là ổng đóng cửa không biết chuyện gì, rồi mà hôm nay quay lại lần nữa. Bà nói lần này mình lại mà không có ổng nữa là không có lại đây nữa. Đó, mình đặt xong rồi ổng mới chiên lại rồi ổng cắt nhỏ ra rồi mình mới ổng mới đưa mình. Đây đồ ăn vặt ông mày ta thích nhất, những cái món ăn vặt gì đó, coi cái mặt hả hê khi đó có được cái cục thịt ăn chiên rồi đó. Ngon quá mà. Ở Bangkok á, thì họ có những hệ thống di chuyển công cộng như thế này. Thực sự là mình thấy được là đi qua cũng mấy nước ha, nhưng mà Thái Lan là cái hệ thống công cộng mà xe của nó khá là hiện đại so với lại châu Á. Ông thấy là họ chỉ có thua Nhật thôi, chứ còn là tất cả những nước khác là hơn đó. Thì cái hệ thống, một trong những hệ thống công cộng là hệ thống xe buýt, nó gọi là BRT đó. Thì cái mỗi tuyến á, mà xe mà không có máy lạnh á, là 8 baht, còn nếu xe có máy lạnh á, từ 12 đến 25 baht. Xong kế đến là hệ thống MRT xe điện ngầm á, thì đi mỗi chiều là từ 21 đến 71 baht tùy theo xa hay gần. Có thể dùng thẻ tín dụng trả cũng được. Thì cái chuyến của ông bà đi từ phía Trường về đó thì khoảng gần 20 phút á, thì trả mất 25 baht. Xong rồi cái hệ thống BTS Skytrain của nó đó là đi mỗi chiều là từ 17 đến 62 baht. Đây là cái trạm xe điện MRT đi ở dưới lòng đất á, thì cái trạm nó thấp lắm, nhìn cái vòm gì đó rồi xong mình đi xuống dưới đó. Còn cái trạm BTS là Skytrain á, là nó cao hơn nhiều, ở đi trên như vậy nè, rất là tiện lợi. Ở trên cái chuyến Skytrain này là mình đi dọc đường để mình đi vô phố chơi đó, mình thấy những cảnh nhà xung quanh, nhiều building giống như nhà chung cư ha, cũng có cũ có mới mà nó xây dựng rất là ok. Sông á, họ giữ rất là sạch, và họ không có vứt rác xuống sông nha, nó sạch cây cối rồi này kia, để mà giữ cho môi trường của thành phố. Thì mình thấy rằng là nhà họ xây chung cư san sát với nhau, là dân người ta tập trung ở Bangkok ở rất là đông. Có những cái nhà thì nó cũng cũ mà người ta cũng bỏ hoang đó. Nhìn đi, khu này là cái khu mới hơn rồi, thấy không, nhà chung cư nè, rồi những cái mall lớn bán đồ, nó xây dựng khá sạch sẽ. Đó, từ trên xe mình nhìn xuống xung quanh thành phố nè, đẹp không? Tại vì ông bà đi cái giờ không cao điểm nên là ngồi được chỗ ngay đằng trước. Ông quay cảnh để thấy được rằng là cái trung tâm nó như thế nào, chợ phố xá. Bây giờ mình là đang ở đây, mình muốn đi xuống chỗ này để bắt cái xe này đi qua bên đây. Thì á, cái này nó có 2 chiều đi, một là đi chiều này, hai là đi chiều này. Thì mình nhìn qua cái trạm cuối cùng của nó, cái trạm này á, nó sẽ đi về hướng Lat Phrao, còn cái trạm này á, nó sẽ đi về Samrong. Nên là mình đang đứng ở cái chỗ mà nó đi về hướng Samrong. Thì mình sẽ đi từ 6 đến 11 là 5 trạm. Xong rồi mình xuống, mình bắt cái chuyến này, mình đi 2 trạm nữa là đến cái chỗ bán cua của ổn. Bây giờ là đã vô đến thành phố rồi đó. Thì bạn bè bà nghe nói là ông bà đang ở Thái Lan, ai cũng nói phải thử đi xe trúc trúc nha. Đó, thì ông bà cũng thử. Đó, thấy chưa, thấy bà mẹ chưa? Rồi cũng ráng leo rào vô để đi vô xe người ta, tại chỗ này không có chỗ đón nên phải leo rào qua. Đó, vô từng tới xe rồi nè, đó, cười mãn nguyện rồi kìa. Đi trải nghiệm mà. Ông bà đang ngồi trên xe của
mình coi giá xe Grab á, là từ đây đến cái mall đó là 100 bạc. Cái mình mới ra đây mình hỏi cái ông tài xế này ông muốn bao nhiêu, cái ông đòi 200. Cái ông mới nói với ổng là tôi mới coi giá trên xe hơi á, là có 100 thôi, cái ông đòi 150. Cái ông nói không, 100 thôi. Cái cuối cùng là ông phải chịu 100. Đó, thực sự là mình cũng biết là trả giá bao nhiêu, nhưng mà dựa theo giá của xe Grab á, là nó như vậy. Nên là bây giờ đang có kinh nghiệm ngồi. Cái nón á, thì nó bay ngay cái ngã tư, nên là lúc mà ông phải đi bộ lại ông lấy á, thì cũng hơi hồi hộp chút xíu, nhưng mà xe rốt chạy quá chừng luôn. nhưng mà rốt cuộc cũng lấy được, tại cái nón đó là nón kỷ niệm nên phải lấy. Nhưng mà cái hồi hộp này chưa bằng cái hồi hộp đi xe máy đâu. Đó, bây giờ ông bà lên xe máy nè. Em thấy đi xe máy sao em? Qua Thái Lan phải thử nhiều loại phương tiện giao thông khác nhau. Đi xe máy có cái vui của xe máy, ngồi nó lách Công nhận là họ lái hay thiệt nha. Ông là không thể nào ông lái được cái xe máy này ở Thái Lan. Họ có thể lách giữa hai cái xe hơi. Lách cái này thì còn dễ nè, lách giữa cái đầu xe hơi. Nhưng mà lúc họ chạy giữa cái hai xe hơi á, hai xe hơi hai bên á, mà cái kiến của họ đó nó lòi ra lòi vô vậy mà không có đụng. Khúc này nè, ông còn lên lề luôn nè, ông leo lên lề xong ông quay ngược lại phía chiều bên kia, coi như có chỗ nào trống là chui vô thôi à, không có cần biết. Thành ra nếu mà cái giờ nào kẹt xe đó thì đi xe máy rất là tiện lợi. Đó nè, coi nè, còn ông lách giữa hai cái xe đó mà không có đụng cái kiến vô chỗ nào hết, hay thiệt đó. Em, cái xe của em có lách dữ dội vậy không? cũng lách chứ, nhưng mà thằng đó nó sẽ nhẹ nhàng hơn, vì chở phụ nữ mà. Đây là cái đường để chạy ngay về cái Airbnb của ông bà đây. Ra đến chỗ này thì khỏe rồi đó. Ra đến chỗ này thì Vắng hơn xe hơn chút, phải không? chạy thoải mái hơn. Phút này ông chạy cũng được. Nhưng mà chủ yếu ông chở ai nên dám lên ngồi vậy á. Đó, đây là cái con đường nhỏ để bắt đầu quẹo vô nè. Đến cái con đường này á, họ còn chạy thêm có một vài kỹ thuật mà mình không có thấy ở Mỹ đâu. Để chạy lên một chút xíu rồi ông nói cho nghe. Xe chạy hai chiều thì bên Thái Lan á, thì chạy giống như bên Nhật, giống như bên Anh, tức là xe chạy phía bên tay trái. Nhưng mà cái chiều bên phải đó là chiều ngược chiều của mình á, nếu mà không có xe thì vẫn lách qua chạy như thường, không có chuyện gì hết. Chỗ nào trống là chạy à. Nó tận dụng thời gian mà. Đó, bây giờ chỗ này đó ổng không lách qua bên phải được, tại bên phải đang có cái xe hơi chạy ngược lại, nên ổng leo lên lề luôn hả? Lên lề luôn. Trời ơi, ông chạy lên lề luôn Ông lên hả? lề luôn nè, coi nè, bây giờ ông bắt đầu lách ra cái đường chạy ngược lại, nhưng mà đến chỗ này có xe hơi chạy ngược lại nên ông chạy cho vô. Ông chạy chung với người đi bộ nè, thấy chưa? Ôi ơi, hai người đi bộ đằng trước, ông chạy đằng sau. wow, cái thằng lái xe em thì nó không có chạy lên kiểu đó đâu. Đó, chỗ nào chạy được là chạy à. Ôi, coi chạy kìa. Đó, cũng có người chạy trên lề kìa, đâu phải mà không? Đó, 2-3 người luôn đó chứ, thấy không? Đây là chuyện bình thường. Chắc sống riết cũng quen không? Nó thành bình thường rồi. Mình thì thấy lạ lạ thôi. Nó quẹo vô đây là gần đến cái chỗ ăn cơm ăn cá rồi đó. Là sắp về tới rồi đó. Cái quán ăn cơm ăn cá đó ông bà lại chưa thử nha. Chưa có dịp thử ha. Cứ suốt ngày đi ra đường ăn thử món này món kia, nhiều món quá, không kịp ăn. Quá nhiều món, rất là nhiều món. Đó, đây là cái con đường cuối cùng trước khi về đến cái Airbnb. Đường không thấy lớn ha, nhưng mà xe hơi chạy cũng ngon lành nữa chứ.
Chạy ông chạy một tay đó, đâu cần chạy hai tay đâu, còn một tay là cầm điện thoại coi GPS hoặc là cầm điện thoại để bấm chấp nhận cái chuyến kế tiếp. Trời ơi, người ta hay lắm đó. Tấp qua rồi đó, tới cái Airbnb của ông bà rồi đó, tới chỗ lấy nước đó, thấy cái mấy cái máy giặt máy sấy ngay đó đó. Như các cháu thấy đó, ông vẫn còn nguyên đây sau khi một cái chuyến đi Honda cũng khá thú vị, leo lề leo lách tùm lum tùm la, vẫn còn nguyên vẹn đây. Cái nón thì cũng đã lụm lại rồi, không có sao hết. Sao em thấy sao? Con Em thấy con người còn của. em còn muốn đi Honda nữa không? Bình thường, tại vì đi Honda nó có tiện cái là mình kêu nó đi á, thì nó ít tốn thời gian hơn mà rẻ tiền, cũng hay. Nhưng mà được cái là ở Thái Lan á, là xe Honda là nó vẫn chạy giữa hai cái làn xe hơi mà nó lách qua lách lại, nhưng mà mọi người thấy rất là bình thường, nên là cũng thấy hay. Mà đặc biệt là không bao giờ thấy đụng xe giống như ở Việt Nam. Nên là nếu mà giờ nào kẹt xe đó thì nên đi Honda. Nhất là thì đương nhiên ông bà đi là phải đi 2 chiếc, nhưng mà giá tiền của hai cái cộng lại vẫn chưa bằng giá tiền của xe hơi. Xe hơi thì đương nhiên có máy lạnh, nhưng mà cái giờ kẹt xe đó thì nó vẫn nhích. Đi cái tuk thì cũng vui, nhưng mà đi lần cho biết thôi. Tại vì giá nó cũng không có được mềm lắm, mà nó bự quá thành ra nó cũng không có lách qua lách lại được, ngồi hửi bụi đó. Nhắc hửi bụi mới nhớ, đi Honda nhớ là phải đeo một cái mặt nạ, chứ không thôi là gió nó thổi bụi thẳng vô miệng mình. Vậy thôi nha, vậy coi như là xong cái video này. Ông bà sẽ gặp lại các cháu trong video kế tiếp. Bye bye.